Có nhỡ gì về cục đấy không? Hả? Có nhỡ gì về cục đấy? Chính là có nhỡ gì về nó? Thì chị hiểu sơ sơ nó là nay từ cái trục ra đây xong để nó đảo thôi, đảo chiều như là cái nó như là cái chân. Bây giờ là cái thằng tay mà nó rút thế vậy. Chứ cái đấy nó còn chỉnh ra chỉnh vào thôi, ý là không quay thì là làm thế nào thôi. Thế à? Đây là như cái quần nam là chắc là nó có cái núm này. Đấy thì không đúng rồi. Phải dẻo mới chỉnh được nó đấy. Thế nhưng mà giờ nắp cái túi mang lại mới vào được. Bây giờ chân nó khác. Đấy chân nó khác. Cái chỗ bắt chân nó khác. Đó này là cứ Có trách nhiệm tháo đập cái củ cả, cầm cái củ lên đây luôn. cầm cái củ trên đây Để em nắp cho. Thế được rồi. Nhưng mà quan trọng là có không. Cả rồi bới thì ra hết rồi. Thế rồi. Ok nhá. Để ăn nửa tiếng. Lừa thế này chết. Quay nữa. Bữa đi cầm cái nó chạy về lựa biết ngoài có đó làm. Nguồn điện yếu nhỉ? Không biết có ai nhà không? Trong đấy có ai nhà? Sáng này đang xin đang mua rồi. Đi thuốc này rồi.
sẵn mưa đây mưa đỏ lửa chặn đường ép tôm bắt vàng lên chết luôn xong lửa chặn đường này thừa cũng được thường vào mạnh quá nóng.
เ
rồi.
Đó.